Bán biệt thự mặt tiền đường Nguyễn Hữu Dĩ, phường Thảo Điền, quận 2 với diện tích chiều ngang 22m, chiều dài là 50m, tổng diện tích công nhận trên sổ là 1.150m². Hiện trạng nhà là một trệt 3 tầng với 5 phòng ngủ, 5 nhà vệ sinh. Vị trí nhà thì cách đường Thảo Điền và đường Nguyễn Hữu Dĩ khoảng 500m, gần trường tiểu học Thảo Điền, cách khu căn hộ Lumiere và The Vista, khu căn hộ Mastery Thảo Điền khoảng 500m. Di chuyển về phía ga Metro Thảo Điền, ga Metro An Phú và Vincom Thảo Điền khoảng 600m. Vị trí là vô cùng đắc địa. Mặt tiền trước là Nguyễn Hữu Dĩ, mặt tiền sau là giáp bờ kênh, rất là thoáng mát. Hiện tại gia chủ đang ký gửi bên em bán với mức giá là 320 tỷ đồng. Nếu quý anh chị đầu tư quan tâm, xin vui lòng liên hệ em qua số điện thoại 0919 419 468 để gặp trực tiếp chủ nhà thương lượng. Em xin chân thành cảm ơn.